Em xin chào các bác. Hôm nay có một bác chia sẻ một bài viết rất là hay về sử dụng bột vỏ quế để chữa bệnh cho cây lan. Cây quế thì ở trên những cái vùng núi như ở trên em họ cũng trồng thành rừng, và rất nhiều người làm giàu từ quế. Sau trồng xong 10 năm thì thu hoạch. Cái bột quế này thì hay xuất sang bên châu Âu hoặc là bên Trung Quốc. Thì cái vỏ quế này có tính diệt khuẩn rất là cao. Hai nữa là nó lại có cái hormone kích rễ. Chỉ cần có vỏ quế, các bác có thể chữa được gần như là hầu hết tất cả các bệnh thường gặp trên cây lan, như là bệnh do thán thư, các loại bệnh do vi khuẩn, bệnh do nấm, bệnh do các loại côn trùng và bệnh do bị dẹp. Xin chia sẻ các bác cách trị bệnh thối gốc, thối thân, thối lá, thối ngọn cho cây lan, và cách xử lý kiến, rêu, nấm và một số côn trùng trong giá thể bằng bột vỏ quế. Khi cây mới bị thối thân nhẹ thì dùng bột vỏ quế rắc vào gốc cây lan và dùng tay cầm bột vỏ quế chà vào thân chỗ bị thối để cho bột vỏ quế bám vào. Xong thì mình rắc thêm bột vỏ quế lên tất cả cái nách lá lan của cái thân bị thối. Sau đó mình mang cây lan đi cách ly và ngừng tưới nước để vết thối khô lại. Sau đó mình sẽ tưới lại bình thường. Còn khi cây bị thối thân nặng thì mình sẽ cắt bỏ thân thối, dùng bột vỏ quế đắp lên vết cắt. Sau đó rắc bột vỏ quế vào gốc lan, ngừng tưới nước vài ngày. Đến khi vết thối khô lại thì mình lại tưới bình thường. Khi cây bị thối lá, thối ngọn thì rắc bột vỏ quế vào chỗ thối. Sau đó dùng tay chà cho bột dính vào nơi bị thối. Xong cũng rắc bột vào tất cả lách, lá và gốc, rồi ngừng tưới nước vài ngày. Còn nếu mà các bác muốn phòng bệnh bằng dung dịch quế để phòng ngừa thối nhũn thì các bác sẽ sử dụng khoảng 250g vỏ quế, cho vào nồi đã chứa 1 lít nước, nấu nhỏ lửa 40 phút. Có nghĩa là mình đun sôi khoảng 40 phút. Sau đó mình để qua đêm rồi cho vào bình để tưới dần. Khi tưới thì pha 10cc trên 1 lít nước, một tuần tưới một lần. 10cc thì nó rơi vào 10ml trên 1 lít nước. Khi các bác dùng bột vỏ quế rắc một ít vào chậu lan thì các loại côn trùng như là kiến này và cuốn chiếu này, hay là những cái con như là con gián ấy, trong chậu sẽ không còn, rêu cũng sẽ không xuất hiện và không có nấm dại mọc lên. Điều đặc biệt của cái bột vỏ quế này là một cái sản phẩm hữu cơ, nó không gây độc hại cho con người. Và hai nữa, nó làm cho cây hoa lan nó vẫn phát triển ở trạng thái bình thường, chứ nó không có những cái chất ức chế sinh trưởng. Ức chế sinh trưởng thì các bác cứ tưởng tượng là những cái thuốc chống thối hay là chống nấm ấy, thì nó tạo ra một cái lớp màng. Lớp màng này nó chùm vào làm cho cây nó lớn chậm hơn. Nó cũng giống như là trẻ con đang tuổi ăn tuổi lớn mà mình không cho nó ăn thịt mà chỉ cho nó ăn ngô ăn khoai ấy. Nó kiểu đấy. Còn nếu mà cách phòng trừ dẹp bằng bột vỏ quế thì các bác cứ hòa sệt rồi quét vào cái mặt lá. Để có cái bột quế ở đấy thì nó có cái chất kháng khuẩn, thì nấm nó cũng sẽ không xâm hại đến. Đây là một cách rất là hay và thiết thực và an toàn cho con người.
em thấy hay quá nên là chia sẻ lại. Rồi em cảm ơn các bác.